của chị Nắng Cooking và cuộc sống ở Hà Nội. Các bạn thân mến, trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cách làm món chả tôm bọc xả. Thành phần nguyên liệu mình để thể hiện ở trên màn hình, mời các bạn cùng tham khảo. Mình cũng có để ở trong phần mô tả, nếu thấy cần thiết thì các bạn có thể vào xem lại. Đây là toàn bộ những nguyên liệu mà mình đã chuẩn bị để làm món chả tôm bọc xả. Bây giờ mình mời các bạn cùng theo dõi cách làm của mình. Trước tiên thì mình sẽ dần lát những cái con tôm này. Nếu như các bạn có cối xay thì các bạn có thể cho vào xay, hoặc là có thể dùng dao để bằm nhuyễn. Tỏi thì các bạn bóc vỏ và giã dập, các bạn có thể cho vào cố để xay hoặc là băm nhỏ. Hành tím thì các bạn cũng cho vào giã cùng luôn nhé. Nếu ăn cay thì các bạn có thể cho vào một vài trái ớt và giã cùng luôn. Để ướp chả, các bạn cho tôm và thịt vào một cái bát to. Sau đó thì cho toàn bộ những cái gia vị vào để ướp cùng. Đầu tiên mình sẽ cho vào hành tỏi đã giã nhuyễn. Tiếp đến là 2 thìa cà phê hạt lem, 1 thìa canh đường cát trắng, 1 thìa canh nước mắm, 1 thìa canh dầu hào, cuối cùng là hạt tiêu xay. Sau đó thì trộn đều và ướp khoảng 15 phút trước khi các bạn viên chả. Trước khi viên chả thì các bạn chuẩn bị cho mình một đĩa bột chiên giòn. Các bạn cho vào chả một thìa canh dầu ăn, bóp trộn đều để chả nó không bị khô. Các bạn càng trộn thì chả nó càng dẻo và mướt hơn. Cây sả sau khi rửa sạch thì các bạn chặt đôi để bao chả vừa đủ dài để cầm, mà khi chiên nó cũng dễ hơn. Để cả cây cũng được, nhưng mà nhìn nó hơi dài và trông nó hơi vướng, vì vậy mà mình chặt đôi nó ra. Nếu như các bạn thích thì các bạn để cả cây cũng được. Các bạn lấy một lượng mọc vừa đủ, bao vào một đầu cây sả, sau đó thì lắn xung quanh để mọc bám chắc và đều vào trong cái thân sả. Sau khi các bạn đã bọc mọc vào sả thì các bạn lăn chả vào bột chiên giòn, áo cho chả một lớp bột mỏng. Nó sẽ có tác dụng làm cho chả sau khi chiên nó không bị khô, lớp vỏ bên ngoài giòn và khi chiên nó không bị văng dầu ra bếp.
Khi chiên thì các bạn chiên với lửa vừa, để dầu sôi lăn tăn, sau đó thì các bạn cho chả vào chiên. Khi chiên các bạn nhớ canh bếp, chiên sơ, khi thấy chả ngả màu hơi vàng thì các bạn nhớ lật chả. Các bạn gắp chả ra khi thấy chả đã vàng nhẹ đều hai mặt. Để chả được vàng và ngon thì các bạn cần phải chiên tiếp lần 2. Lần này thì các bạn để cho lửa lớn hơn và chiên thật nhanh. Nếu các bạn chưa ăn ngay thì các bạn bọc kín chả và cất vào trong ngăn đá của tủ lạnh. Khi nào ăn thì các bạn giã đông và bỏ vào chiên như mình đang chiên lần 2. Hoặc các bạn cũng có thể nướng hay là hấp cách thủy. Cách bảo quản như thế này thì các bạn có thể để được 1 tuần. Để trang trí, các bạn cắt tỉa hoa hồng từ trái cà chua chín đỏ. Các bạn gọt khoanh tròn thật là mỏng, lấy cái vỏ cà chua, sau đó thì cuộn lại thành bông hoa. Các bạn thân mến, mình vừa chia sẻ với các bạn cách làm chả tôm bọc xả thơm ngon đơn giản ngay tại nhà. Nếu các bạn thấy video hữu ích thì đừng quên tặng mình một like, đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những video mới nhất trên kênh của chị Nắng Cooking và Cuộc Sống ở Hà Nội. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.